les lésions cartilagineuses parce qu'elles permettent de voir les lésions du cartilage, elles permettent de voir aussi les lésions des ménisques associées, et puis elles permettent aussi relativement facilement de voir les corps étrangers intra-articulaires. Cela étant, même si c'est l'examen qui voit le plus de choses, l'IRM n'a aucun intérêt dans l'arthrose. Thì ở đây mình thấy là cái cộng từ có thể đánh giá của cái sụn của sụn khớp của khớp gối, có thể đánh giá được sụn trên, và thậm chí nữa là mình có thể thấy là các cái dị vật ở trong khớp gối. Có nghĩa là cái cộng hưởng từ ở vùng khớp gối mình thấy rất là nhiều thông tin. Tuy nhiên nếu đây là một cái trên lâm sàng nó là một cái thoái hóa khớp gối thì cái cộng hưởng từ nó không có lợi lộc gì nhiều hết. Il y a deux choses qui sont importantes dans l'arthrose. Có hai cái vấn đề quan trọng trong cái thoái hóa khớp gối. C'est le patient et ses douleurs. Cái bệnh nhân này cái bệnh deux choses, c'est le patient et ses douleurs, c'est la première chose. Cái vấn đề thứ nhất là cái người bệnh nhân và cái đau của họ. Et la deuxième chose qui nous concerne, c'est la radiographie standard. Et ça s'arrête là. Cái thứ hai nữa là cái hình X-quang virus. Chỉ hai điều thôi, mình chỉ quan tâm. Nếu mà nói về thoái hóa khớp gối thì chỉ quan tâm hai điều: người bệnh nhân, cái đau của họ và cái hình X-quang virus, rồi ngưng ở đó, không có làm thêm gì nữa. Tout le reste, c'est de l'argent dépensé en pure perte. Ça ne sert à rien. Còn làm tất cả những chuyện khác là mình giống như mình vứt tiền đi, không có để làm gì hết. Pourquoi? Tại sao? Parce que sur l'arthrose, en fait, vous n'allez rien faire si ce n'est un jour mettre une prothèse, c'est tout. Tại vì sao? Bây giờ nếu mà bệnh nhân bị thoái hóa khớp gối thì cái sau cùng làm gì? Thay cái khớp gối nhân tạo vậy thôi, không có điều trị gì khác hết, chỉ chụp cái hình này lên, đâu có để nói gì. À l'heure actuelle, cela étant dit. Maintenant, à l'heure actuelle, on n'a que cette solution-là, mettre en place une prothèse. Cho tới thời điểm này, cho tới bây giờ thì thoái hóa khớp gối thì cái điều trị của nó là thay khớp gối. On n'a pas d'autres thérapeutiques, mais il se peut qu'avec l'évolution, des thérapeutiques, peut-être qu'un jour on pourra reconstituer le cartilage. Cũng không biết được, tại vì bây giờ những cái kỹ thuật này nọ kia nó phát triển rất nhiều, đâu có biết được là trong tương lai thì người ta phát minh ra một cái chuyện là coi như là tái tạo lại cái tổn thương sụn, thì lúc đó mới đánh giá cái tổn sụn. Et dans ces cas-là, l'IRM aura certainement un intérêt. Thì nếu mà một ngày nào đó mà về cái phần phương diện điều trị, về cái tiến bộ ta nghiên cứu trong cái điều trị mà thấy rằng là phải tái tạo lại cái sụn khớp tốt thành công, thì lúc đó cái cộng hưởng từ để đánh giá cái sụn khớp nó mới có ý nghĩa. Alors cela étant, on est quand même amené effectivement à étudier des patients qui présentent de l'arthrose en IRM, et les séquences les plus intéressantes pour nous, ce sont soit les séquences en échogradient, on en a parlé tout à l'heure, soit éventuellement les séquences en densité protonique, en turbospin-écho, avec, comme je vous le disais, un TE qui soit adapté au contraste entre le cartilage et le liquide. Nhưng mà giờ trên thực tế thì bác sĩ vẫn chỉ định những cái hình cộng hưởng từ mà thoái hóa khớp gối, cho nên là chúng ta vẫn phải làm, vẫn phải đọc cái kết quả. Thì như có nói với các bạn đó là mình để đánh giá cái sụn thì mình sẽ dùng những cái xung là echocardiogram, nhưng mà bây giờ thì chúng tôi làm những cái hình gọi là hình PD mà mình chỉnh cái TI như thế nào đó để cho có cái tương phản tốt giữa cái dịch trong khớp gối và cái sụn khớp. Alors donc on l'a vu, le cartilage en fait il dépend des paramètres de votre séquence et en particulier du TE, et on va pouvoir éventuellement mettre en évidence ce qu'on appelle des chondromalacies, c'est-à-dire un épaississement du cartilage avec une anomalie de son signal. Et ça, c'est la première lésion qu'on va rencontrer au niveau du cartilage dans l'arthrose. C'est une lésion qui reste toutefois exceptionnelle. La plupart du temps, on arrive à un stade où on a déjà perdu de la substance cartilagineuse, où on est face à des ulcérations. Nói về cái sụn thì chúng ta biết rằng là tín hiệu của cái sụn, cái tín hiệu của cái sụn nó tùy thuộc vào cái xung mà chúng ta sử dụng là cái gì, các cái thông số trên cái xung mà chúng ta sử dụng là cái gì. Nói về cái bệnh lý
lý của cái sụn thì có một cái mình gọi là cái nhuyễn sụn. Thì cái nhuyễn sụn thì là cái sụn nó dày hơn chút và nó tăng tín hiệu ở bên trong của cái sụn. Thì cái nhuyễn sụn là có thể là một cái bất thường mà mình có thể thấy ở trên cái hình cộng hưởng từ của thoái hóa khớp gối. Alors voici par exemple ce qu'on peut voir sur différentes séquences. Vous avez ici un hypersignal localisé ici de cartilage au niveau de la rotule. Le cartilage de la rotule, c'est le cartilage du corps humain qui se prête le mieux à l'étude en IRM. Ở đây của mình là cái xương bánh chè ha, và cái phần này là cái sụn bánh chè ha. Thì trong cái phần sụn bánh chè thì cái tín hiệu bình thường của nó, nhưng mà chỗ này là cái chỗ bất thường, nó tăng tín hiệu hơn ở trong cái sụn bánh chè. Thì thầy có nhắc là trong tất cả các cái sụn ở trong cơ thể của mình á, thì cái sụn bánh chè là cái sụn mà mình thấy rõ nhất, tốt nhất trên hình cộng hưởng từ. Là, on a une séquence en turbospinnéco-densité protonique et ici deux séquences en échogradient. Et pour ma part, je préfère ce type de séquence-là pour voir les cartilages où il me semble que les lésions sont plus faciles à analyser. Đây là cái hình mà turbospinnéco mà xung PD có xóa mở. Còn đây là những cái loại xung khác, nhưng mà đây là những cái xung echocardient. Và theo ý kiến cá nhân của tôi á, thì cái xung này là cái xung mà mình dễ đánh giá cái thương tổn của cái sụn khớp nhất. Alors voici d'autres lésions et vous voyez qu'on peut voir quand même aussi analyser le cartilage de l'arthroclé, où ici on a un hypersignal que l'on retrouve ici sur l'arthroscanner. Những cái ví dụ khác về tổn thương của cái sụn khớp, cái này là ở cái thương tổn ở cái lồ cầu, ở cái phần ròng của cái lồ cầu của xương đùi thì trên hình cộng hưởng từ. Và đây là các bạn thấy là trong cái sụn của cái lồ cầu á, thì chỗ này là chỗ bất thường, thì các bạn thấy hình CT có đi thuốc tương phản hỗn khớp, nó đánh giá rõ hơn, dễ hơn so với cái hình cộng hưởng từ. Et les lésions du cartilage de la trochlée sont aussi fréquentes que les lésions du cartilage de la patella, sachant que sur la patella, les lésions elles sont soit latérales, soit médiales, soit centrales, alors qu'au niveau du cartilage de la trochlée fémorale, les lésions elles sont plus souvent au centre du cartilage. Cái thương tổn mà của cái sụn khớp của cái lồ cầu của xương đùi á, thì nó cũng thường gặp như là tổn thương của cái sụn của cái xương bánh chè. Thì cái tổn thương sụn của xương bánh chè nó có thể là ở ngoài, ở trung tâm hoặc là ở bên trong. Tuy nhiên cái tổn thương của cái sụn khớp của cái lồ cầu xương đùi thì thường là ở trung tâm hơn. Alors voici d'autres lésions, on voit ici des fissurations en coudon. On voit ici par exemple une chondromalacie où on a un épaississement du cartilage qui présente un caractère hétérogène en dessous. Et on a la chance ici de voir des anomalies signales osseuses sous-jacentes qui sont liées à la réaction de l'os sous-chondral du fait de la présence de lésions cartilagineuses. Đây là cái hình cộng hưởng từ ha, đây là cái xương bánh chè. Và cái này á, là mình có cái sụn của xương bánh chè. Thì ở đây mình thấy nó có một cái khe rách ở trong cái sụn của xương bánh chè. Một cái ví dụ khác nữa, ở cái trường hợp này mình gọi là nhuyễn sụn bánh chè. Thì mình thấy ở cái vị trí này, cái sụn, xin lỗi, giờ chỗ này là mình gọi là nhuyễn sụn. Thì chỗ này á, là cái bề dày của cái sụn nó dày hơn bình thường. Và cái tín hiệu chỗ này nó không có đồng nhất. Đó. Kèm theo nữa đó, những cái yếu tố để mà mình củng cố thêm cái chuyện có tổn thương sụn là ở đây mình thấy có cái phù ở cái tủy xương dưới sụn ở hai bên đó, trên hình sagittal. Đó, lý do là tại vì khi mà tổn thương sụn thì sẽ có những cái phản ứng của cái xương ở bên dưới, nó gây ra cái phù của tủy xương dưới sụn. Alors, il y a par contre une indication qui est très intéressante en IRM, ce sont les lésions cartilagineuses des enfants. Tuy nhiên cái cộng hưởng từ á, nó có một cái chỉ định rất là tốt và nó rất là có lợi trong những cái trường hợp mà tổn thương sụn ở trẻ em. En particulier dans la pathologie traumatique. Đặc biệt là trong trường hợp bệnh cảnh là chấn thương. En fait, face à un traumatisme du genou, le premier examen que vous faites, c'est une radiographie du genou face et profil, éventuellement 3/4, éventuellement fémoro-patellaire.
Thì bình thường á, thì khi mà có một cái chấn thương của cái khớp gối thì người ta sẽ chỉ định cái X-quang ước, một cái kim thẳng, một cái kim nghiêng, có cái kích chất 3/4, hoặc là cái tư thế mà để khảo sát cái xương bánh chè và xương đùi. La radiographie va répondre fracture ou pas fracture. Hình X-quang ước sẽ trả lời cái gì, có gãy xương hay không gãy xương. Si fracture, vous confiez le patient au chirurgien. Nếu mà có gãy xương thì mình sẽ gửi bệnh nhân tới phẫu thuật viên để điều trị. Si pas fracture, qu'est-ce qu'on fait? Bây giờ nếu mà chụp lên chấn thương, chụp cái hình X-quang ước không có thấy gãy xương, bây giờ làm gì nữa? Il y a un élément extrêmement important à rechercher sur une radiographie standard, c'est l'épanchement intra-articulaire. Có một cái điều hết sức là quan trọng khi mà chúng ta đánh giá cái hình X-quang ước trong trường hợp chấn thương là xem thử coi có tràn dịch khớp gối hay không. S'il n'y a pas d'épanchement sur la radio, le patient il rentre à la maison. Nếu như mà không có tràn dịch khớp gối ở trên cái hình X-quang ước thì cho bệnh nhân về nhà. S'il y a un épanchement, c'est qu'il se passe quelque chose à l'intérieur de l'articulation. Nếu như mà có tràn dịch khớp gối như vậy là chắc chắn có một cái chuyện gì đó nó đã xảy ra ở trong cái khớp. Ce quelque chose, ça peut être une lésion ligamentaire, ça peut être une lésion cartilagineuse, ça peut être une lésion méniscale. Cái gì đó là cái gì? Có thể là một cái tổn thương của dây chằng, có thể là tổn thương của sụn khớp, có thể là tổn thương sụn trên. Et chez les enfants, il faut absolument penser à ça, la lésion du cartilage. Đối với trẻ em thì bắt buộc các bạn phải nghĩ tới cái chuyện này. Đây, nó là cái gì vậy? Nó là tổn thương của cái sụn khớp. Vous voyez, cet enfant, il a un épanchement dans l'articulation, il a des ligaments croisés qui sont normaux, donc il a un genou qui est stable. Cái em bé này bị chấn thương, rồi có tràn dịch trong khớp. Ở đây là cái dây chằng chéo trước, cái dây chằng chéo trước này bình thường, có nghĩa là cái khớp gối đều vững. Et chez cet enfant, le cartilage est relativement fragile, et on voit ici qu'on a disséqué complètement un fragment de cartilage de la trophée fémorale qui est allé se positionner dans le cul-de-sac articulaire. Il faut savoir que chez un enfant, cette lésion elle est particulièrement grave, parce que si cet enfant n'est pas traité, si on n'essaye pas de réinsérer le cartilage au niveau de la trophée, forcément, cet enfant va développer une arthrose extrêmement précoce. Đối với trẻ em, tổn thương sụn rất là quan trọng. Trong trường hợp này thì đây là cái tụ dịch ở trong cái bao mạch dịch ở trước cái xương đùi. Đây là cái sụn khớp của cái đầu dưới của xương đùi. Thì ở đây mình thấy là nó mất một cái miếng. Cái miếng này là cái miếng sụn khớp nó bong ra, nó nằm ở trong cái vùng tràn dịch này. Thì đối với trẻ em tổn thương của cái sụn khớp rất là quan trọng. Chúng ta phải phẫu thuật để mang cái miếng sụn mà nó bong ra này để ghép lại ở chỗ này. Tại vì đối với trẻ em, nếu mà mình không có điều trị cái tổn thương sụn khớp thì nó sẽ xảy ra cái tình trạng là thoái hóa khớp gối sớm. Là-dessus, on va passer. Alors les ostéonécroses, on en a parlé un petit peu au niveau de la hanche, on a vu aussi une image au niveau de l'épaule. C'est beaucoup plus fréquent au niveau de la hanche que du genou. Bây giờ nói về cái hoại tử xương côn trùng thì chúng ta cũng đã nói ở cái phần khớp háng, cũng đã nói ở phần khớp vai rồi. Thì ở khớp gối cũng có thể có, nhưng mà cái hoại tử xương ở khớp háng gặp nhiều hơn so với ở khớp gối. Et en fait, ce qu'on rencontre plus fréquemment au niveau de genou, c'est ce qu'on appelle des nécroses mécaniques, plutôt que ce qu'on a vu au niveau de la hanche, qui correspondent à des nécroses systémiques, qui sont liées à des maladies générales. Đối với cái hoại tử xương mà ở cái vùng gối thì chủ yếu là những cái hoại tử có nguyên nhân cơ học, trong khi đó cái hoại tử xương mà ở khớp háng thì chủ yếu là do cái nguyên nhân toàn thân. Alors la sémiologie, c'est un peu la même qu'on a rencontrée au niveau de la hanche, avec ici des structures en liseré en hyposignal, avec un œdème périphérique. Et vous voyez que très rapidement, au niveau du genou, en fait, cette lésion de nécrose va entraîner une dissection de la plaque osseuse sous-chondrale et entraîner des lésions cartilagineuses irréversibles. Như ở cái khớp háng thì cái hoại tử xương đó, chúng ta thấy ở đây là có một cái viền đen ở ranh giới của cái tổn thương, và sau đó thì mình thấy nó là cái phù ở trong tủy xương rất là rộng. Và đối với cái khớp gối
thì sau một cái hoại tử xương thì nó nhanh chóng nó tạo ra một cái một bong cái phần cái vỏ xương và nó kèm theo nữa là có khi là nó mất luôn cái phần sụn, và cái mất cái phần sụn khớp này nó không có hồi phục. En fait, c'est vraiment ça qui est le plus important. C'est ce qu'on appelle la plaque osseuse sous-chondrale avec la couverture cartilagineuse qui protège l'os sous-chondral. Cái vỏ xương cộng với cái sụn mà ở vỏ xương thì thường nó là cái để bảo vệ cái phần xương dưới sụn. Tant que la morphologie de l'os sous-chondral est conservée, si on met le patient en décharge et s'il béquille, on peut sauver son genou. Nếu như mà si le cartilage est respecté et la plaque osseuse sous-chondrale, c'est-à-dire cette zone qui est située juste sous le cartilage. Si ça c'est respecté, on peut encore sauver le genou. Nếu như mà cái phần mà cái vỏ xương ở dưới sụn và cái sụn mà nó còn bình thường thì mình có khả năng mình còn cứu được bệnh nhân, mình có thể điều trị được cho bệnh nhân. À ce stade-là, il est trop tard et on mettra une prothèse. Và trong cái trường hợp mà cái phần mà cái xương dưới sụn này nó bị hư, nó bị bong ra thì cái này là trễ rồi, cái này chỉ có thay khớp thôi. Alors vous voyez que contrairement à la hanche, ces nécroses elles se caractérisent souvent par des œdèmes assez diffus et beaucoup plus rarement par les images caractéristiques de nécrose systémique. Trong cái trường hợp này đó là cái phần phù của tủy xương nó lan tỏa rộng hơn là so với cái phần mà tổn thương mà hoại tử xương mà có nguyên nhân toàn thân. Voilà un autre type de nécrose où on a vraiment là un hyposignal relativement diffus et on voit vraiment bien que cette image est totalement différente de ce qu'on voyait tout à l'heure sur la hanche, parce qu'il s'agit en fait là d'une nécrose mécanique par des contraintes au niveau de l'os plutôt qu'une maladie générale. Ici, c'est plus souvent mécanique que systémique. Et de ce fait, l'image, elle est un petit peu différente du liseré qu'on avait tout à l'heure de manière caractéristique sur la hanche. Là, on a vraiment des images qui sont un peu moins typiques. Cái tổn thương mà hoại tử xương á, ở cái vùng gối á, thì chủ yếu đa số là do cái nguyên nhân cơ học hơn là cái nguyên nhân toàn thân. Thì cái hình của nó không có được đặc hiệu bằng so với cái thương tổn mà hoại tử mà có nguyên nhân toàn thân. Mà mình thấy ở khớp háng, tức là cái ở trên cái phần khớp háng mà do nguyên nhân toàn thân thì cái viền của nó rõ hơn, còn trong khi đó cái này của mình ở đây là chủ yếu là cái chỗ này nó giảm tín hiệu và cái xung quanh nó cũng có giảm tín hiệu khác, nhưng mà nó không có đồng nhất, không có thành cái viền rõ. Et en fait, on est plus proche de ce qu'on rencontre dans les œdèmes en fait médulaires, ce qu'on voit dans les alvéolostomies, dans les ostéoporoses transitoires ou dans les contusions osseuses. Cái này mình cũng có thể gặp trong những cái trường hợp mà mình gọi là loạn dưỡng đau do nguyên nhân thần kinh, hoặc là một cái phù thoáng qua, hoặc là do một cái dập xương. D'origine mécanique, ça veut dire il y a un trauma. Non, c'est pas traumatique, mais vraisemblablement c'est lié à la contrainte permanente en fait au niveau de l'articulation. C'est vraisemblablement des micro-traumatismes répétés. Donc c'est traumatisme. Comment là, ça se soutient des obèses, surcharge ou c'est comment? Alors c'est plus fréquent effectivement chez les femmes à partir d'un certain âge, 60-65 ans, et qui sont en surpoids, effectivement. Mais ça peut survenir chez des gens comme vous et moi. Thì tôi có hỏi rằng là thầy nói cái nguyên nhân mà hoại tử xương mà của vùng khớp gối á, thì chủ yếu đa số là do cái nguyên nhân cơ học hơn là nguyên nhân toàn thân. Nguyên nhân toàn thân thì ở trên cái bài khớp háng mình cũng có biết rồi. Thì tôi mới hỏi vậy chứ cơ học nghĩa là sao? Thì là do chấn thương hả? Thì thầy mới nói là không hẳn, không chắc là do chấn thương. Nó là gọi là vi chấn thương. Thì tôi hỏi vi chấn thương là sao? Thì thầy mới nói rằng là do nó bị chịu lực, nó bị những cái tác động lực nhiều hơn. Thì tôi có hỏi như vậy nghĩa là sao? Có phải là ở những cái người mà bị mập quá không? Nặng quá, cái sức nặng của mình đè ở trên khớp gối hay không? Thì thầy nói cái đó nó cũng là một phần thôi. Thường những cái này là
gặp ở những cái phụ nữ lớn tuổi rồi cũng có béo phì. Tuy nhiên nó vẫn có thể gặp ở tất cả mọi người, những người như chúng ta bình thường vậy cũng có thể xảy ra. Alors une pathologie qu'il faut aussi connaître chez l'enfant et les adolescents, c'est ce qu'on appelle les ostéochondries disséquentes, hein, et qui sont plus souvent localisées au niveau du condyle fémoral médial. Et là encore, le diagnostic doit reposer sur la radiographie standard, mais parfois ce qu'on va demander en fait à l'IRM, c'est d'apprécier la couverture cartilagineuse de la zone d'ostéochondrite et éventuellement rechercher une migration d'un corps étranger qui s'est déplacé en fait dans l'articulation. Một cái bệnh lý mà các bạn cần phải biết về cái sụn khớp, đặc biệt là ở trẻ em với thiếu niên, đó là mình gọi là cái viêm sụn xương bóc tách. Thì thật ra là cái này á, mình có thể chẩn đoán trên cái hình X-quang virus rồi. Tuy nhiên người ta yêu cầu làm cái hình cộng hưởng từ, mục đích là để xem coi cái phần mà sụn mà tổn thương mà nó bong ra đó là nó chiếm cái diện tích bao nhiêu, nó cái sụn khớp mà cái phần mà bị khuyết nó không có che phủ hết cái độ cầu này là bao nhiêu. Cái hai nữa đó là tìm thử coi cái miếng mà nó sụn mà nó bong ra đó, nó có phải là một cái dị vật, nó di lệch, nó nằm ở đâu đó trong khớp gối hay không. L'algodystrophie, on en a parlé pour la hanche, c'est une maladie dont on ne connaît pas toujours l'origine et qui a quand même une particularité qu'on n'a pas évoquée jusqu'à maintenant, c'est que c'est une pathologie qui est migratrice. C'est-à-dire, ça change. Elle va se déplacer. Hồi nãy trong cái phần khớp háng mình cũng có nói nhiều về cái gọi là đau do loạn dưỡng thần kinh. Ở cái phần khớp háng thì tôi cũng xin nhắc lại là cho tới bây giờ người ta cũng chưa có hiểu hết về cái đau do loạn dưỡng này. Tuy nhiên nó có một cái điều mà người ta biết á, là cái đau do loạn dưỡng thần kinh này nó là một cái đau mà nó thay đổi vị trí. Bữa nay bị khớp này, ngày mai bị khớp khác. Une illustration du caractère migrateur. Voici un patient qui est venu au mois de janvier avec un œdème du condyle fémoral latéral. Đây là một cái minh họa để cho thấy là cái vị trí tổn thương, cái vị trí đau nó thay đổi. Thì bệnh nhân này là cái hình chụp vào tháng Giêng năm 2000 thì cái tổn thương là ở cái đầu cầu ngoài. 2 mois après, les douleurs ont totalement changé de côté et cette fois-ci, il présente un œdème sur le compartiment médial. 2 tháng sau, vào tháng 3 năm 2000 thì cái phần cái lộ cầu ở bên trái, lộ cầu ở bên ngoài nó hết đau, mà bây giờ cái đau thì nó chuyển vô là ở cái lộ cầu trong. 6 mois après, de nouveau, la symptomatologie se modifie et le patient revient avec toujours un œdème du condyle fémoral médial et apparition ici d'un œdème du plateau tibial latéral que l'on retrouve ici sur ces deux séquences. Rồi 6 tháng sau thì bệnh nhân tới, tại vì cái triệu chứng nó có thay đổi trên hình cộng hưởng từ thì mình thấy rằng là cái phù, cái tổn thương ở cái đồ cầu trong này nó vẫn có, tuy nhiên nó sẽ xuất hiện thêm. Các bạn thấy là cái phù biểu xương ở cái mâm chày ngoài. Cet aspect est caractéristique de l'algodystrophie qui peut migrer dans différentes régions d'une même articulation, mais qui peut aussi migrer sur une autre articulation, voire sur l'autre membre. Đây là một cái đặc điểm của cái đau do loạn dưỡng thần kinh. Nó có thể là cũng là đau một cái khớp đó, nhưng mà nó ở các cái khoang, ở các cái vị trí khác nhau ở trong khớp. Cũng có thể là bữa nay đau cái khớp này của cái chi này, nhưng mà lần sau thì nó đau ở cái khớp khác cũng của cái chi đó, hoặc là thậm chí là nó có thể đổi đau một cái khớp của một cái chi khác luôn. Alors on va finir par les kystes et les bursites. Depuis qu'on fait des IRM, on trouve des kystes à de nombreuses personnes, sans pour autant, une fois de plus, que ces kystes soient symptomatiques. Từ khi mà chúng ta làm cộng hưởng từ thì chúng ta phát hiện rất nhiều những cái trường hợp là những cái nang ở khớp gối và hoặc là những cái gọi là viêm bao mạch dịch. Thì những cái nang ở cái vùng khớp gối này không có bắt buộc phát hiện được rất nhiều, nhưng mà những cái nang này có nhiều nang là không có triệu chứng gì cả. Au genou, il y a deux localisations qui sont importantes, la lésion méniscale qu'on a vue tout à l'heure, et puis aussi les kystes du ligament croisé antérieur.
Trong cái khớp gối thì có hai cái vị trí mà có nang mà các bạn cần phải quan tâm, nó quan trọng. Thứ nhất là cái nang của cái sụn chen, hồi nãy mình đã nói rồi. Bây giờ là đây là cái nang của cái dây chằng chéo trước. Ces kystes peuvent être relativement importants et contenir du liquide, mais il peut simplement s'agir d'une dégénérescence mucoïde du ligament croisé. Cái nang của cái dây chằng chéo trước này nó có thể lớn, tuy nhiên nó cũng có thể là ở một cái dạng là nó là mình gọi là thoái hóa nhầy của cái dây chằng chéo trước mà thôi. Ces pathologies vont entraîner une augmentation du signal du ligament croisé, mais à partir du moment où il n'y a pas de traumatisme, il n'y a jamais d'entorse ni de rupture du ligament croisé. Un ligament, ça ne peut se rompre que s'il y a un traumatisme. S'il n'y a pas de traumatisme, il ne peut pas y avoir de rupture. Ça, c'est important à bien comprendre afin de ne pas prendre cet hypersignal intraligamentaire pour une rupture. Các bạn nên lưu ý ha. Thì khi mà nó có cái nang hoặc là cái thoái hóa nhầy ở trong dây chằng thì cái tín hiệu của nó sẽ thay đổi, nó sẽ tăng tín hiệu. Tuy nhiên chúng ta lưu ý là cái dây chằng mà ở khớp gối nó chỉ bị đứt khi nào mà có cái chấn thương thôi. Còn một cái dây chằng mặc dù là nó thay đổi cái tín hiệu như vậy, nhưng mà nếu mà không có chấn thương thì chúng ta không có gọi nó là bị đứt, có nghĩa là có khi nó tăng tín hiệu nhưng mà nó là do cái nang, nó do thoái hóa nhầy và nó cũng không có gây ra cái gọi là đứt cái dây chằng hoặc là gây ra cái mất vững của khớp gối. Voilà des bursites par exemple, où on a des bourses qui protègent tous les éléments du genou, en particulier qui peuvent protéger ici le tendon patellaire. Et chez les patients, en particulier chez les plombiers, chez les patients, les carreleurs, on va très fréquemment rencontrer ce type de lésion à force de contraintes répétées au niveau de ces petites bourses virtuelles qui vont être augmentées de volume avec un hypersignal liquidien, parfois un aspect multiloculaire. Et vous voyez qu'on peut rencontrer des bursites un petit peu partout au niveau du genou, en avant, en arrière au niveau ici des tendons de la patte doigt, en avant ici au niveau du tendon patellaire ou ici au niveau du ligament collatéral médial. Thì những cái trường hợp mà viêm bao hoạt dịch thì mình biết rồi, quanh những cái đầu gân thường nó có những bao hoạt dịch thì nó có thể bị viêm. Thì cái biểu hiện của nó là nó tụ dịch ở trong những cái bao hoạt dịch này. Thì cái mà mình hay gặp nhất là cái viêm cái bao hoạt dịch mà ở trước cái gân bánh chè. Thì cái này nó có liên quan tới nghề nghiệp, có thể là những cái lính cứu hỏa hoặc là những cái người mà làm cái nghề mà phải dùng cái đầu gối gì thì nó có thể viêm cái bao hoạt dịch này. Tuy nhiên ở cái khớp gối thì viêm bao hoạt dịch rất là thường gặp và nó có thể ở bất kỳ cái vị trí nào. Ví dụ như ở đây là mình thấy là nó ở phía trước của cái gân bánh chè. Nó có thể ở phía trước ở đây ha, mà nó cũng có thể ở phía sau của cái lỗ cầu trong. Ở cái này là cái viêm bao hoạt dịch của các cái gân cơ chân ngỗng, hoặc là nó ở phía một bên ở bên trong, tức là nó là cái bao hoạt dịch của cái dây chằng bên trong. Tout ça, c'était le même patient, hein. C'était un patient carreleur, il avait remporté la médaille d'or olympique des bursites du genou. It's a joke. Cái này là của cùng một bệnh nhân là ông dạy trên nói là nó bị nhiều cái bị viêm bao hoạt dịch ở nhiều nơi và lãnh huy chương Olympic về cái bao hoạt dịch. On va terminer pour ce cadre-là par les synovites vilonodulaires qu'on avait vu, donc on a déjà parlé au niveau de la hanche, donc qui sont des tumeurs bénignes de la synoviale et elles ont pour principale caractéristique d'être en hyposignal sur les séquences T2 et en particulier sur les séquences en échogradient T2 où la présence d'hémosidérine est caractéristique de ce type de tumeur-là et elles apparaissent de manière très importante en hyposignal. Donc l'IRM, et en particulier ce type de séquence en échogradient T2, permet de faire le diagnostic histologique de ce type de tumeur, donc c'est relativement important. Bây giờ mình nói qua một cái bệnh lý khác của cái vùng gối
đó là cái viêm màng hoặc dịch thể nốt, thể lông nốt. Thì cái này nãy mình cũng có nói một chút ở cái phần khớp háng. Thì trên hình khớp gối thì nó có cái gì đặc biệt, thì đây là cái hình T2, thì chúng ta lưu ý là trên hình T2 nó là giảm tín hiệu, và đặc biệt nữa là trên cái hình T2 echo khai nhân nó cũng giảm tín hiệu, tại vì là nó có cái hemosiderin ở bên trong. Đó, thì đây là một cái bệnh lành tính, và trên cái hình cộng hưởng từ thì cái xung T2 echo khai nhân của mình rất là quan trọng, thì nó cho phép mình gọi là có cái chẩn đoán môn học. Alors ces lésions peuvent être focales, uniquement localisées à une partie du genou, mais elles peuvent être aussi diffuses. Et vous voyez qu'ici on a des dépôts d'hémosidérine qui sont répartis sur l'ensemble de l'articulation du genou et qui se caractérisent par ces petits dépôts en hyposignal à l'intérieur de la synoviale qui apparaît particulièrement en hyposignal. Ça c'est vraiment tout à fait caractéristique de cette maladie, notamment quand elle est diffuse comme ceci. Cái viêm màng hoặc dịch thể lông nốt này á, nó có thể ở khu trú như cái ca phía trước, nó chỉ ở phía sau của cái gối thôi, nhưng mà nó cũng có thể là lan tỏa khắp nơi hết. Đó, ví dụ như ở đây ha, mình thấy ở phía sau, rồi ở phía trước, ở phía trên. Thì cái điều mà gọi là đặc hiệu cho cái bệnh này là mình thấy ở bên trong này nó có nhiều cái khối đó, mà nó giảm tín hiệu trên cái hình T2 Caucasian, tức là do những cái lắng động hemosiderin. Và cái màng hoặc dịch của cái bao khớp á, là nó tăng tín hiệu rất là nhiều. Les ruptures tendineuses, on va passer, mais l'IRM peut être un complément tout à fait intéressant de l'échographie dans les ruptures ici du tendon trapezipital, ou ici par exemple du tendon patellaire. Những cái trường hợp mà đứt gân, mình cũng nhắc sơ qua một chút xíu. Thì những cái trường hợp mà đứt gân trên cộng hưởng từ thì dĩ nhiên nó tốt rồi, tuy nhiên các bạn vẫn có thể chẩn đoán bằng cái hình siêu âm. Ví dụ trên đây là đứt của cái gân cơ tứ đầu, còn đây là đứt của cái gân bánh chè. On peut avoir aussi ce qu'on appelle le syndrome de l'essuie-glace. C'est un frottement de la bandelette iliotibiale qui vient s'attacher sur le tubercule de Gerdy du tibia. Cái hội chứng này là hội chứng mình cái chữ này là cái trên cái kiến của cái xe hơi ấy, mình có cái cây mà nó gạt nước á, đó, thì nó tên cái hội chứng vậy. Cái hội chứng là của giống như là cái que gạt nước của cái kính xe. Lý do là tại vì sao? Cái thương tổn này á, là cái dải chậu chày, là một cái dải mà nó gắn vào trong cái phần của cái xương mát ở bên dưới á, thì nó bị kích thích, nó bị cọ sát nhiều. Cette bandelette, c'est la continuité du fascia lata. Et chez certains patients qui pratiquent la course à pied ou le vélo, le cyclisme, en fait, à chaque fois qu'il y a des mouvements de flexion, extension répétés, cette petite bandelette, elle va venir frotter contre le condyle fémoral, elle va donc s'épaissir et elle va s'associer à un hypersignal en périphérie qui traduit le conflit entre la bandelette et le condyle fémoral latéral. Khi nào thì chúng ta thấy cái gọi là cái hội chứng kích thích hay là cọ sát của cái dải chậu chày, thì vì mình biết đó là cái dải chậu chày á, là nó là cái phần kéo dài của cái cơ căng đùi, và cái đầu dưới của nó là nó gắn vào trong cái xương mát. Thì những cái người mà gọi là vận động viên thể thao hoặc là chạy xe đạp nhiều á, thì mỗi lần mà họ đạp á, thì cái gối nó có thể là cử động như vậy, thì cái dải chậu chày ở đây nó sẽ cấn vào trong cái này, cái dải chậu chày. Còn cái này là cái lồi cầu của xương đùi. Thì do cái động tác, cái cử động của mình á, thì cái dải chậu chày này nó tiếp xúc, nó cọ sát với cái lồi cầu của xương đùi, thì lâu ngày nó sẽ dày lên và xung quanh nó có dịch. Đây là cái hình axia và đây là cái hình corona. Cái dải chậu chày là cái màu đen, nó có tụ dịch ở quanh cái dải chậu chày. N'oublions pas aussi des petites choses qui peuvent être de diagnostic assez caractéristiques à l'IRM. Une découverte fortuite ici d'un schwannome du nerf fibulaire commun, où on a l'image en comète avec une petite tumeur bien circonscrite en hypersignal T2, hyposignal T1, avec l'image en comète, la queue de comète ici, du nerf qui va vers le schwannome et du nerf qui repart ici au niveau du schwannome.
Đây là một cái phát hiện mà có khi là một cái phát hiện tình cờ, nhưng mà cái hình của nó đặc hiệu. Đây là một cái schwannom của cái thần kinh mắt chung. Thì trên cái hình của mình là nó giảm tín hiệu trên T2, giảm tín hiệu trên hình T1, nhưng mà nó có cái dấu nó đặc biệt đó là cái dấu đuôi của sao chổi ha. Thì đây là cái dây thần kinh nó đi tới cái schwannom này, và ở dưới đây mình thấy nó là cái dây thần kinh nó đi ra. Alors, c'est terminé cette première partie et on va très